Xin chào tất cả anh em đã đến với kênh Shippo Hải Nguyễn. Hôm nay là thứ Tư 23 tháng 8. Xin chúc cho anh em và gia đình có một buổi tối vui vẻ. Hôm nay em lên một ít hàng mồi thuốc có qua sử dụng. Có một số con chủ đề nó cũng khá đẹp. Thì các giao dịch của bên em chỉ là một chuyển khoản đủ free ship, 2 code cọc giùm em 100k giá trị với 1 triệu, cọc 200k giá trị trên 1 triệu giùm em và phí code anh em tự chịu. 3 là anh em ở Sài Gòn thì tới trực tiếp tới Bình Tân. Địa chỉ của em cứ trên Google, anh em chỉ cần gõ Shippo Hải Nguyễn là có địa chỉ và định vị tới nhà em. Rồi em xin giới thiệu tới anh em luôn ha. Em đốt cái thuốc các em giới thiệu với anh luôn. Em lên mấy con mồi thuốc trước cho anh em ha. Nó dính keo quá, cái gì em vệ sinh sao. Đầu tiên em lên một con slim. Con này là 60 mấy là 63, nó trước 5 nha anh em. Ở đây nó có một điểm cấn ha. Lề lối đẹp. Nó chỉ có một điểm cấn đây ha. Mặt sau nó dính keo này để em lại vệ sinh sau. Anh thấy không? Nó dính keo. Mấy con này em thâu của khách. Bánh xe sổ chỉ. Bớt bột chuẩn đời nhưng mà nó còn phân nửa rồi nha anh em. Anh em yêu cầu thì em có thể thay bớt dây đồng cho anh em. Còn phần nữa nhưng mà nó xài cũng khá lâu chứ không phải là xài ấy đâu. Và con này đã thay lưỡi gà ha. Bánh bén lề zin, bánh xe zin chỉ có thay lưỡi gà thôi. Bánh xe sổ chỉ xưa ha, 63. Bọc này trên regular là 64 nhưng mà slim đi trước 5. Ngày 23 tháng 8, mã số 1 300k. Con này chỉ có thay lưỡi gà đây thôi. Rồi em lên con số 2. Số 2 là một con 202. Chất lượng của nó như là mã. Lề lối ok. Em không thấy cấn mớp mà nè. Lớp rơm cũng khá ok. Và cái đồng xu này chủ cũ dán. Ở vệ sinh canh chỉnh đó. Đầm cũng khá hay á. Ruột trùng 5 nha anh em. Và trên nắp nó bị liếm bánh xe nè, nó hơi mòn nhưng mà vẫn sử dụng bình thường ha, không vấn đề gì. Để cho anh em mồi thuốc. Con này chưa sửa chữa, chất lượng là mã luôn. 23 tháng 8, mã số 2, 300 cho anh em mồi thuốc luôn.
Rồi em lên một con New 2022 đáy lồi, chưa sử dụng nha anh em. Con này em chỉnh năm sơ sơ cho anh em rồi. Nó có lỗi vận chuyển nó hơi xước sát xíu, nó xước tơ chứ không xước nặng nha anh em. Anh em thấy ha. Nó hơi xước nha, không có cấn mớp gì hết, nhưng mà nó hơi xước do lỗi bảo quản, lỗi vận chuyển. Cố gắng làm cho cốt lề nó không cứng để nó đỡ khó chịu. Đây mồi thuốc cho anh em là hàng New để anh em về tự chăm xăng vô quất nó. $370k. Ngày 3 tháng 8 mã số 3 370. Rồi em lên con này nó đẹp, con này đời số mà đẹp. Con này 219 ruột tháng 12 năm 2019. Ủa bỏ, còn ruột là ruột B năm 2020 ha. Thì nó lệch thì là kiểu đầu năm cuối năm. Cái con này thì nó mạ, kiểu này nó mạ, em nghĩ là cái kiểu nó mạ như vậy hoặc là lỗi hãng, tại vì nó làm khá là đều, nó làm kiểu như là dạng xưa cổ xưa và hầu như là nó không có cấn mớp, không thấy cấn mớp. Ở đây có té nhẹ nè, có nha anh em, có nha. Và cái lớp màu mạ này của nó là em nghĩ nó kiểu nó làm thứ nhất là lỗi, hoặc là thứ hai nó làm kiểu như vậy, chứ không thể nào mà mới xài kiểu này mà nó lại xước sát ở đó được. Em vẫn để nguyên cho anh em ha, em chưa vệ sinh. Bên trong thì nó cũng cái màu của nó thấy nó lem nhem quá, bên trong thấy cái màu nó khá là lem nhem. Mình nghĩ là cũng nó kiểu nó mạ kiểu này hay sao. Và con này nó được khắc ăn mòn kiện vàng và nó khảm xà cừ luôn anh em. Nó khảm xà cừ luôn ha. Con này đời số thôi nhưng mà nó thiết kế, những cái kiểu nó làm thiết kế cũng khá là phức tạp. Ở không anh em thấy cái miếng xà cừ nó làm, những miếng xà cừ này nó làm cũng khó khăn lắm mà, tại vì xà cừ nó mỏng, nó khá là dễ gãy. Cái ăn mòn kiện vàng ha, nó có dăm nhẹ, nó cũng có té nhẹ nha anh em. Đây. Con này nhìn cái màu nó, cái màu mạ của nó lạ và nó khắc ăn mòn kiện vàng hai mặt ha, ốp xà cừ. Anh em nào chốt thì em vệ sinh cái ruột lại cho anh em. Đây nó lệch dạng đầu năm cuối năm nha anh em. Về của nó là vậy ha. Con này khá lạ. Màu nó làm rất là đều. Thấy không? Mà lỗi hãng thì là hãng nó không có làm để lỗi ra như vậy mà nhìn nó cũng cực kỳ. Nhìn nó làm nó cổ xưa giống như là mình qua sử dụng thấy nhiều á. Mà con này thì chỉ có
coi như là đầu năm 20, cuối 19. Thôi kệ nó đi, không liên quan, nhức đầu luôn. Cái màu nó làm lạ. 23 tháng 8 bán theo nó có cái tình trạng thiết kế của nó ha. Mã số 4 470k, nhìn cũng khá lạ, khá đẹp á. Rồi em lên một con design khách làm này, không phải em làm. Cọp 206 làm full hết luôn ha. Làm này công này cũng cực lắm ha. Không cấn mớp nha anh em, góc cạnh là không cấn mớp. Cái chủ đề này thì làm ha. Em lem này là hàng chì luôn rồi. Em lem này là hàng chì luôn. Bánh bán rưỡi gà khỏe. Ruột khá đẹp luôn á. Khá đẹp. Đó, anh em muốn lạ lạ thì xài con này. Công làm em lem hết 100.000. Công làm mới quan trọng, cái công nó làm 23 tháng 8 mã số 5 570. Rồi em lên một con La Mã chrome phay xước, khắc ăn mòn chủ đề Zippo. Nó ăn mòn kiểu đối xứng hai cái chữ nó giống như cái này là cái bóng. Sản xuất năm 92. Con này thì nó cũng có té ngã dăm, lề lối ok. Tình trạng của nó như vậy ha, nó dăm, nó có té nhiều ấy, vuông góc chứ không có cấn mớp nặng. Đó. Được cái chưa sửa chữa. Hai mặt thì cũng nhìn cũng khá là được, có xước nhưng mà ít. Khá ok. Thử gà khỏe, bánh xe bán luôn. Con này ruột mờ giai đoạn nha anh em. Mờ giai đoạn, ruột được có xước. Quan trọng kia sửa chữa. Ngày 3 tháng 8 mã số 6470. Tình trạng của nó có cấn dầm, có té góc. Rồi em lên cho anh em một con xả chrome. Em chưa có vệ sinh, chưa có spa luôn, mọc kép 2.000 ha. Cái này anh em về có thể là tự vệ sinh, tự phá. Anh em mua nhám ngàn anh em xả nó ra sáng bóng à. Góc cạnh thì cũng ok. Tiếng kim. Nhẹ nhàng lụm tiền.
cao ốc đá lên nó hầm nó vang hơn. Chưa sửa chữa, cũng gặp khỏe bánh xe bán ruột trùng năm. Anh em về em có thể tặng cho anh em một cái cây spa, rồi về anh em chịu khó làm, nhưng em không có thời gian em làm thiệt luôn, làm riết mỗi lần một ngày lên một video mười mấy con ngồi canh chỉnh không từ sáng tới chiều. Em tặng cho anh em một cái cây spa này để anh em về anh em có rảnh anh em ngồi anh em chà, hoặc là đi mua nhám ngàn á, hay là nhám nhuyễn á càng tốt, anh em xả ra là sáng. Cái này qua xài là sử dụng rồi để em kiếm cái khác cho anh em. Chịu khó rồi xả nè, thấy không? Chịu khó làm thôi chứ em không có thời gian thiệt. Em có thời gian em làm mà đuối người. Con này hay, chưa sửa chữa nha anh em. Con này là chỉ xả rơm thôi ha, xả rơm chưa xử lý thì cái vỏ nó cũng còn dày lắm, anh em về tự anh em làm nha. Em sẽ tặng cho một cây spa, về đó làm đi, về phá cái tự tay phá con Jeep của mình. 23 tháng 8 mã số 7 520 tặng spa, tặng cây spa thần thánh ha. Cái mặt này nè, cái mặt xanh đó là nó phá đó anh em, rồi anh em quýnh lại cái mặt này nó láng nè, về tự làm giùm em nha. Cái này là phá nè ha. Không, còn đây là quýnh cái mặt trắng mình làm cho nó láng mịn hơn, thấy không? Rồi về tự làm giùm em nha. Ngồi quýnh spa nữa không có thời gian làm. 520 rồi, một con vinh tẹt cũng xả rơm, lề lối đẹp ok, quan trọng là nó cũng chưa sửa chữa, sản xuất năm 92, lề lối đẹp ok ha, cũng có dăm nhẹ, và trên này nó cũng có một điểm cấn nhẹ. Anh em nào thích phơm vinh tẹt thì mình chơi con này, còn chơi cái phơm thường thì chơi con kia. Con này cũng có chủ đề Zippo nè, về chịu khó đó làm như em, giờ còn máy ra mua. Anh em nào có máy đánh bóng á, thì nó lẹ hơn, để vô một cái để ra, để vô một cái để ra là ok à. Gặp lại bánh xe bán luôn. Rồi mở giai đoạn luôn ha, mở giai đoạn luôn, bán cho anh em 500 thôi, cái ruột này nó xước nhiều hơn. Linh kiện thì zin hết nha, chưa sửa chữa. Con nào sửa chữa tự động em báo cho anh em khỏi lo vấn đề đó. Để sau này không báo thì anh em sử dụng sau này anh em phát hiện ra thì uy tín nó mất. Mà em thì trước giờ em quan trọng cái uy tín lắm. 23 tháng 8 mã số 8 500 nó cho anh em về anh em làm, mà tặng cái spa cho anh em luôn, về anh em xử đi. Rồi em lên một con HB. Con này HB nhưng mà nó được cái chủ đề, nó xước nhưng mà được chủ đề là 60 thờ, chủ đề xin hãng, sản xuất năm 92, đề lối đẹp ha. Cái con này cái có dăm nhẹ nha anh em, có dăm nhẹ ha, nhưng mà nó được cái chủ đề nó hay á, chủ đề có giá trị, nó có shifter là có cấn dăm nha. Chủ đề 60 thờ này là zin hãng nha anh em, chắc ăn mòn, không đổ sơn,
zin hãng, ruột mờ giai đoạn luôn ha. Anh em chơi chủ đề thì chơi mấy con này. Rồi con này 570, con này được chủ đề 23 tháng 8 mã số 9 570. Rồi em lên một con cũng một HP nữa, chủ đề về con dấu Hawaii, sản xuất năm 93, màu rơm thì thấy khá là đẹp, lề lối đẹp, góc cạnh đẹp luôn ha, em không thấy cấn mớp gì luôn, lớp rơm màu rơm cũng khá là đẹp, có xước tơ khá nhẹ. Em nghiêng góc độ cho anh em nhìn ha, đó, còn nhìn trực diện thì khó là thấy lắm. Em nghiêng góc độ cho anh em nhìn. Đó, nó có xước vậy ha, không cấn mớp. Bán mà nó chưa ăn đá vô. Con này cũng màu giai đoạn luôn nha anh em, chuẩn màu giai đoạn ha. Bánh bán nha, chăm test cho nên khi anh em thấy nó chỗ ánh sáng á. Con này 600. tháng 8 mã số 10 600k. Anh em cứ nhìn theo tình trạng của nó, anh em có thể mua cái con có tình trạng cấn nhiều hơn như con này 470, hoặc là mấy cái con xả nó cho nó cái tình trạng rẻ hơn, còn những cái con đẹp thì giá nó sẽ cao hơn nha anh em, bắt buộc. Kể những con đẹp gì em nhập về nó cũng phải cao mà. Rồi một con HP nữa cho anh em đây, con này cũng là chủ đề Hawaii, khắc ăn mòn đổ sơn ha, để em lau sơ cái HP nó bám màu, nó bám vân tay, nó nhìn nó cái màu HP này, con này nó khá là đẹp. Cũng có xước nha anh em, dòng này là không tránh khỏi đâu, qua sử dụng mà nó xước tơ nhẹ. 94, lề lối đẹp ha. Góc cạnh đẹp luôn. Mặt sau nó có xước luôn nha anh em. Mặt sau nó có xước ha. Nhìn theo góc độ thì mình sẽ thấy, nhưng trực diện này khó thấy lắm. HP nó vậy á. Con này thì khắc ăn màu đổ sơn, chủ đề Hawaii. Con kia là Hawaii nhưng mà nó là con dấu của Hawaii, ruột trùng năm luôn, chưa sửa chữa luôn nha anh em. Vỏ nó còn khá đẹp, con này vỏ ruột khá đẹp đó. Quan trọng anh em thích cái chủ đề nào nữa kìa. Rồi em bán bằng giá với con Hawaii kia luôn, 23 tháng 8 mã số 11 600 luôn.
em lên một con chủ đề quân đội. Chrome phải xước hai mặt ha, không có xước tơ nha anh em. Con này nghiêng góc độ thì anh em sẽ thấy nó hơi xước, để em nghiêng cho anh em thấy rõ nhiều khi anh cầm. Và ở đây nó có một dấu chấm kim ha, sản xuất năm 94. Rồi lối đẹp. Những cái này, điểm trên nắp như này là nó xước nè nè, kiểu như dạng xước đó, với dăm kim rất là nhẹ. Ở đây cũng có một điểm nữa ha. Con này thì thuộc chủ đề quân đội, đây có 2 điểm. Rồi ngoài ra thì nó không có tấn mết gì nặng, mà nó thuộc cái chủ đề quân đội nha anh em. Chủ đề này thì cũng thuộc chủ đề sưu tập. Cũng khá ok luôn. Bánh bán được gạt khỏe ha. Ruột trùng 5. Chưa sửa chữa nha anh em. Xin. Con này thêm chủ đề nó giá cao hơn mấy con kia. 23 tháng 8, mã số 12, 680k. Đây là huy hiệu của phi công hải quân. Phi công không quân chứ. Phi công hải quân là cái con Naval Aviator. Con này là một con HB luôn nè, nó có hơi tróc phủ sơ ở đây ha. Mấy cái này dễ lắm anh em, sẵn em chỉ anh em luôn. Móc như giờ những mà cái chỗ điểm tróc sơ trên cái điểm cắt ăn mòn này nè, anh em mua chai sơn móng tay á để phục chế là lớp sơn để mình chơi thôi cho nó đẹp thôi. Rồi mình quét lên những cái chỗ đó, quét lên đầy lên cũng được, quét đầy cho nó lắp, tại vì nó khắc ăn mòn dưới thì cái lớp sơn nó sẽ chìm, nó nằm dưới cái lớp đồng này. Rồi một hồi để cho nó khô anh em dùng aceton đó, anh em lau nhẹ lại. Mình lau mình khéo thì mình lau lại những cái vết mà nó ấy ra, còn mình khéo mình làm cái lúc đầu thì mình làm cho nó cái lúc sau thì mình làm sẽ nhẹ nhàng và dễ dàng hơn. Thì đó em chỉ với cơ bản của cái làm sơn là như vậy đó. Rồi vậy anh em tự làm. Có nhiều người ta không biết đâu, nhiều người ta cũng không mấy không nói. Về mua chai sơn móng tay á, con này sản xuất năm 88 thôi nè, chất lượng rất là đẹp luôn, cái màu rơm lề lối đẹp. Ở đây nó có té nhẹ, nó té nhẹ vuông góc này nè, điểm nhẹ thôi. Ở đây một điểm nhẹ nữa ha, 2 điểm mà bù lại cái màu rơm nó khá là đẹp, ít xước luôn. Một con 8 bit, chủ đề full nắp.
Nó là mà giai đoạn lưỡi gà chưa bắt cạnh thì là giai đoạn 88 89, trùng được cái tháng chứ, xém trùng 5 tháng luôn. Giai đoạn này chuẩn giai đoạn 88 89 đó anh em, lưỡi gà chưa bắt cạnh nè. Bánh bán lưỡi gà khỏe nguyên zin luôn. Con này để em coi coi cái cốt lề zin luôn. Nãy giờ rồi em không có bàn tới cái vấn đề nhiều quá, anh em cứ quan trọng cái cốt lề quá để em nói lên cho, nên em phải nói luôn á, chứ thường em không nói cốt lề đâu. 13 650k 88 ha, đẹp nha. Con này chủ đề cũng hay nè. Em có một người khách ông cũng thích mấy cái kiểu như vậy này, ông về ông xử lý được nè. Mộc nội địa Mỹ 99, mạ bạc. Đây là những cái vết xước của cái lớp keo, em nói rõ. Chủ đề thì khắc ăn mòn, mặt trước là nó có đờ mi vàng lên ha. Chữ Zippo này nó khắc ăn mòn ngược nha anh em, và nó mạ vàng lên. Những cái chi tiết này nó để nổi giống như đắp nổi vậy, nhưng mà thực chất ra là nó là khắc ăn mòn ngược, nó khắc ăn mòn nguyên cái nền. Chi tiết này nó chừa lại nổi thì nó cũng thấy là nó thiết kế cũng hơi khá phức tạp rồi đó. Thì ở đây nó có xước sát do cái lớp keo, viền cũng vậy. Con này là mạ bạc nên nó có phủ một lớp keo nha anh em, và nó nằm trên cái mộc nội địa Mỹ ha. Lề lối đẹp. Này dính keo hay là cái gì? Dính keo. Đó anh nào giờ xử lý được thì mình xả lớp keo ra rồi mình spa nhẹ. Cái này nó dính keo, nó cũng có dính keo và nó cũng có xước sát lớp keo nha anh em. Góc cạnh thì ok, cái này nó xước sát lớp keo nhiều. Ở đây có một điểm dăm tim khá là nhẹ. Con này chủ đề hay, chủ đề full nắp luôn, và nó mạ bạc, nó thiết kế kiểu như vậy thì nó nằm trên dòng xuất Nhật nhiều, nhưng mà con này nó lại nằm trên cái phôi nội địa Mỹ. Ruột trùng 5 tháng, ruột trùng 5 tháng ha, và ruột cũng khá là đẹp đó. Có qua sử dụng nhưng mà rất là ít. Trong đây nó cũng còn bụi nè, em cũng chưa có vệ sinh, nhưng mà em để cho anh em có thể là trên đây nó có ám khói nhẹ nè ha, để anh em tự nhận định về cái con Jeep mà khi em đưa lên. Có sao thì em nói vậy đó giờ. Mà nói chung thì nó nhìn nó khá là đẹp, và cái thiết kế của nó cũng không có gọi là đơn giản. Mọi những cái chi tiết này để chừa nổi lên, chỉ Zippo chừa nổi nè, chừa nổi lên nó cắt ăn bòn ngược, nó chừa nổi chứ không phải là nó đắp nổi nha anh em. Đánh bé. Rồi con này anh em thích thì về mình dùng chất tẩy sơn, mình xả cái lớp sơn ra, xả cái lớp keo ra, rồi bắt đầu mình spa nhẹ thì nó nhìn có lý đó. Em không có thời gian, mấy cái này em không có thời gian em làm xử lý. Con này 650 luôn. Con này nó qua sử dụng rồi nhưng mà nó sử dụng cũng ít chứ không có nhiều, nên em nhìn thấy tổng thể nó và cái ruột nó cũng khá đẹp. Rồi em lên một con Amor chủ đề School 2 mặt, khắc ăn mòn chủ đề School 2 mặt ha. Con này lúc trước là nó mạ bạc, đã đánh bay lớp bạc ra Niken. Đề lối nó đẹp. Con này
Thảo Hoa Spa Raniken nha anh em. Con này em cũng thu khách cắt ăn mòn chủ đề school hai mặt ha. Sản xuất 213. Ruột 213 trùng. Được chủ đề hai mặt. Và góc cạnh nó cũng không có cấn mớp. Nãy giờ em thấy nó không cấn mớp à. Anh em lưu ý là con này nút trước nó mạ bạc và đã Spa Raniken nha anh em. Lấy hàng hả? Ủa con kia đâu? Sẵn đi lấy luôn hay gì? Đâu hôm qua nó mới lấy hàng đâu hả? Nó lên hỗ trợ thôi, lúc nó chạy lúc không à. Như vậy hả? Tại giờ nó nghỉ chưa có người thấy kèm. Có gì điện đó hả? Rồi, em ghim giá con này 23 tháng 8 mã 15. Con này 800 nha anh em. Camo đẹp. Cắt ăn mòn zin hãng hai mặt ha. Rồi em lên cho anh em một con này cũng đẹp. Một con chủ đề về set sport. Chủ đề câu cá mà con này nó được phủ cái lớp sơn nó đẹp. Thường anh em thấy nó những cái con phủ sơn màu khác em giờ cũng còn cái chủ đề này ở đây để so. Anh em nào chơi chủ đề này nhìn thấy nó lạ này. Màu này thì ít gặp hơn mấy cái màu kia. Thường thì nó có một màu. Màu này là trong anh em chơi zip mà chơi chủ đề này thì cái màu này là màu lạ, màu cao tiền hơn đó. Trước nó có dăm kim nhẹ nè ha. Sơn còn nguyên chưa bong tróc. Cũng có hơi xước nha anh em. Sản xuất năm 82 ha. Cây Spa không? Lớp rơm này nè. Anh em vuốt nhẹ này nó bay cái dấu vân tay ra. Góc cạnh cực kỳ đẹp luôn. Có một điểm tiêm nhỏ đây nè. Rơm đẹp luôn á. Ruột này em chưa spa, con này em chưa có spa, chưa có vệ sinh nó. Ruột này cũng còn khá đẹp ha, nó ít xước. Ruột hai mặt chỉ chuẩn đời. Anh em chốt con này thì em vệ sinh em làm cốt lại cho. Cốt này nó là cũng là cốt xiên nhưng mà nó cũng là dạng nó cũng có rơ nha, nó không có rơ nhiều. Này làm cốt lại nè. Cốt này cốt xiên luôn, chưa sửa chữa anh em. Con này chủ đề câu cá thì anh em thấy cái màu sơn kia là thường, chứ còn màu sơn này là màu sơn nó là lạ, cũng đáng chơi. tháng 8 1982 16
em lên một con nêu. Con này là con cúng cùi, một con đẹp hoàn hảo, nêu hoàn hảo, kèm bút nhựa. Chủ đề về điệp viên 007 James Bond, sản xuất năm 96. Một chủ đề cũng trong dạng chủ đề sưu tầm ha anh em. Con này em đã xem kỹ rồi. Có một hai cái gọi là xước lông mèo ở mặt sau. Cái này cũng không phải đâu ha. Đó, để em coi coi đó đâu rồi. Con này cũng có thể gọi là đẹp hoàn hảo được. Đây một ấy nè ha, ở đây là 2 nè. Đó, em nghiêng góc độ mới thấy được con dày sao thấy. Đây, nó rất là nhẹ. Nói chung là ba đường xước lông mèo. Nói chung là nó có thể là hoàn hảo được. Bên trong nè, thành nắp ha, là chưa xước luôn. Em có dán băng keo lại để anh em chơi dạng sưu tầm. Cái này dính keo quá nè, mới thấy dính keo. Ruột em nói trùng 5 tháng luôn anh em. Ruột trùng 5 tháng luôn ha. Có thể gọi là đẹp hoàn hảo. Ruột trùng 5 tháng nữa. Chủ đề điệp viên 007. Rồi con này em xin phép giao lưu 1001. 23 tháng 8 mã số 7 1100. Bút nhựa. Rồi em xin kết thúc video tại đây. Xin chân thành cảm ơn tất cả anh em đã xem hết video của em. Những anh em mới xem kênh chưa đăng ký cho em xin một lượt đăng ký, like và chia sẻ giúp em. Em xin cảm ơn rất nhiều. Và xin cảm ơn anh em luôn quan tâm, đồng hành, theo dõi và ủng hộ kênh của em. Xin hẹn anh em ở những video sau. Giờ công chiếu của em là 19h30. Xin chào và hẹn gặp lại anh em. Xin chúc anh em và gia đình có một buổi tối an lành và hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại.